truyện của Trang Hạ. Lúc ta hứa sẽ yêu nhau mãi mãi, chúng ta không hề biết rằng câu hứa yêu thương ấy thực chất là ngày nào cũng phải chở con đi học đúng giờ, không được cãi vã quá lâu, không làm lành bằng sét, đừng để người khác biết hai vợ chồng đang tốn tiền, đừng ra khỏi nhà khi đang giận dữ. Khi ta bảo anh sẽ nắm tay em suốt đời, hoặc em sẽ yêu anh suốt đời, chúng ta không hề biết một cái bao cao su thủng có thể phá hỏng mọi kế hoạch tương lai của cả hai. Lần lỡ hẹn đầu tiên, cả hai đều giận dỗi. Chúng ta chỉ biết làm lành bằng nụ hôn và nước mắt, mà không hề biết sau này trên đường đời, nụ hôn và nước mắt thật vô ích. Chúng nào giúp ta thu ngắn được những khoảng cách giữa anh và em? Khi yêu nhau, chúng ta chỉ nghĩ đến tình yêu mà không nghĩ rằng thực ra tình yêu tức là sẽ chung sống trọn đời với một bà vợ xấu, một ông chồng lười. Khi còn trẻ, khi còn yêu nhau, ta chẳng nhận ra rằng ta thiếu quá nhiều điều để biến những lời hứa thành sự thật, biến tình yêu thành hạnh phúc, biến nỗi sợ hãi thành sự tin tưởng. Thế nên, khi còn trẻ, rất nhiều lần tôi đi lang thang trên phố, tôi tự hỏi vì sao mình gặp rất nhiều người nhưng không gặp người yêu mình và mình yêu. Phải chăng vì thành phố giấu anh ấy quá kỹ mà không tự hỏi rằng tôi đã có thứ gì xứng đáng để được hạnh phúc?